đập chụp được hoa cưới Minh Tú nhưng vướng kiếp nạn mang tên Nam Thư. Dàn sau lúc đi hết mình lúc về hết hồn. Miu Lê sụng nụ giữa đường. Buka Jin Tuấn Kiệt quậy đục nước vẫn còn sức ập fan. Khải Như lại hướng nội, chưa tàn tiệc đã ra về. Mang của chú rể cũng ngon nữa. Tối ngày 13 tháng